Xin chào quý vị. Rất vui được gặp lại các bạn trong video hôm nay trên kênh Giác Ngộ Đường. Hôm nay mình muốn kể cho các bạn nghe một câu chuyện thật sự kỳ diệu. Một câu chuyện mà khi nghe xong, có thể bạn sẽ thấy cuộc sống này không chỉ có những điều ngẫu nhiên đâu, mà còn có sự dẫn dắt của những năng lượng thiện lành, của lòng từ bi mà đôi khi ta không ngờ tới. Câu chuyện này liên quan đến một anh bạn tên Minh, một người bình thường như bạn và mình, nhưng lại gặp một trải nghiệm khiến anh ấy tin rằng Phật A-di-đà đã hiện linh để cứu anh thoát khỏi một đại họa. Và điều đặc biệt là, tất cả bắt đầu từ một hành động rất đơn giản mà ai trong chúng ta cũng có thể làm được. Trước tiên, để mình giới thiệu một chút về anh Minh nhé. Anh Minh năm nay 32 tuổi, là một người làm văn phòng ở Sài Gòn. Tính tình hiền lành ít nói, nhưng lại rất hay giúp đỡ người khác. Anh không phải kiểu người mê tín hay suốt ngày đi chùa, mà chỉ đơn giản là sống theo kiểu mình làm điều tốt thì cuộc đời sẽ không bạc với mình. Có lẽ chính cái tâm niệm giản dị ấy đã dẫn anh đến một khoảnh khắc mà anh không bao giờ quên được. Mình biết nhiều bạn trẻ bây giờ thích xem tin tức xã hội hay những câu chuyện đời thường gần gũi, nên mình nghĩ câu chuyện của anh Minh sẽ rất hợp với các bạn. Nó không chỉ là một câu chuyện tâm linh, mà còn là một bài học để ta nhìn lại cách sống của chính mình. Chuyện xảy ra vào một buổi chiều mưa tầm tã cách đây vài tháng. Hôm đó, anh Minh tan làm muộn, trời thì tối om, đường phố Sài Gòn ngập nước lênh láng. Anh chạy xe máy về nhà, vừa mệt vừa đói, chỉ muốn nhanh chóng về đến nơi để nghỉ ngơi. Nhưng trên đường, anh gặp một việc mà anh không ngờ rằng nó sẽ thay đổi cả cuộc đời mình. Đó là lúc anh thấy một bà cụ đứng co ro dưới mưa, tay xách túi đồ nặng trĩu, có vẻ như đang chờ ai đó nhưng không ai đến. Nhìn bà cụ, anh Minh nghĩ, thôi mình giúp bà một chút, dù gì cũng tiện đường. Thế là anh dừng xe, hỏi thăm, rồi chở bà cụ về nhà, cách đó chừng 2 cây số. Một hành động nhỏ thôi, nhưng chính nó đã mở ra một chuỗi sự kiện kỳ diệu mà lát nữa mình sẽ kể tiếp. Các bạn biết không, trong Phật Pháp, có một câu trong kinh A-di-đà mà mình rất thích. Người nào niệm Phật, tâm thành kính, thì Phật A-di-đà sẽ gia hộ, dẫn dắt qua mọi khổ đau. Anh Minh không Phật thường xuyên, nhưng cái tâm thiện lành của anh, cái ý muốn giúp người không toan tính, có lẽ đã chạm đến một nguồn năng lượng từ bi nào đó. Mình không nói quá đâu, vì những gì xảy ra sau đó thật sự khiến người ta phải tin rằng có một sự che chở vô hình trong cuộc sống này. Trước khi đi vào phần tiếp theo, mình muốn hỏi các bạn một câu nhé. Nếu bạn gặp một người cần giúp đỡ trên đường, bạn có sẵn lòng dừng lại không? Hay bạn sẽ nghĩ, thôi kệ đi, mình còn bận? Câu trả lời của bạn có thể không chỉ ảnh hưởng đến người khác, mà còn đến chính cuộc đời bạn nữa đấy. Để mình kể tiếp câu chuyện của anh Minh, rồi các bạn sẽ hiểu vì sao mình nói vậy. Nào, bây giờ mình kể tiếp nhé. Sau khi chở bà cụ về nhà, anh Minh cảm thấy lòng nhẹ nhõm hẳn. Bà cụ cảm ơn anh rối rít, còn dúi vào tay anh một cái bánh bao nóng hổi mà bà nói là cho cháu ăn đỡ đói. Anh cười, cảm ơn bà, rồi tiếp tục chạy xe về nhà. Nhưng các bạn biết không, chính cái khoảng thời gian anh dừng lại giúp bà cụ đã vô tình làm thay đổi lịch trình của anh, và điều đó đã cứu anh khỏi một tai nạn kinh hoàng. Chuyện là thế này, con đường anh Minh thường đi về nhà có một đoạn giao lộ rất nguy hiểm, nhất là vào giờ tan tầm. Hôm đó, mưa lớn, tầm nhìn kém, cộng thêm đường trơn trượt, nên giao thông hỗn loạn hơn bình thường. Nếu anh Minh không dừng lại giúp bà cụ, anh sẽ đến giao lộ đó đúng vào lúc một chiếc xe tải mất phanh lao thẳng vào dòng xe máy đang chờ đèn đỏ. Mình nghe anh Minh kể lại mà nổi da gà luôn. Anh nói, lúc đó, nếu anh đi đúng giờ như mọi ngày, chắc chắn anh đã nằm trong đám xe bị tông rồi. Tai nạn đó khiến 3 người bị thương nặng, còn anh Minh thì thoát nạn trong gang tấc, chỉ vì anh đã trễ hẹn với định mệnh có vài phút. Các bạn có bao giờ nghĩ rằng đôi khi một quyết định nhỏ bé lại có thể thay đổi cả số phận mình không? Mình thì tin rằng cuộc sống này không phải lúc nào cũng ngẫu nhiên. Anh Minh cũng bắt đầu nghĩ vậy sau chuyện này. Anh kể rằng, khi nghe tin về vụ tai nạn trên báo tối hôm đó, anh ngồi thẫn thờ cả tiếng đồng hồ. Anh tự hỏi, tại sao mình lại may mắn thế? Có phải có ai đó đang bảo vệ mình không? Và rồi, anh nhớ đến một giấc mơ kỳ lạ mà anh đã thấy đêm hôm trước. Một giấc mơ mà sau này anh tin rằng đó là điềm báo từ Phật A-di-đà. Mình biết nhiều bạn trẻ bây giờ thích những câu chuyện thực tế,
có thể kiểm chứng được, nên mình đã hỏi anh Minh kỹ hơn về vụ tai nạn này. Anh bảo, hôm sau anh còn quay lại giao lộ đó để xem và thấy rõ những vết chảy xước, mảnh vỡ còn sót lại trên đường. Anh đứng đó, lòng bâng khuâng, cảm giác như vừa bước qua làn ranh giữa sự sống và cái chết. Chính khoảnh khắc ấy đã khiến anh bắt đầu tìm hiểu sâu hơn về Phật Pháp, về sự gia hộ của Phật A-di-đà mà trước giờ anh chỉ nghe qua loa. Mà này, các bạn có để ý không? Đôi khi những điều kỳ diệu trong cuộc sống lại đến từ những thứ rất bình thường. Anh Minh không phải là người xuất chúng, không phải thiền sư hay gì ghê gớm, chỉ là một anh chàng bình thường với một trái tim biết nghĩ cho người khác. Vậy thì điều gì đã khiến anh được che chở? Lát nữa mình sẽ kể tiếp về giấc mơ của anh Minh và cách anh cảm nhận sự hiện linh của Phật A-di-đà. Nhưng trước đó, mình muốn các bạn thử nghĩ xem, nếu hôm đó anh Minh không giúp bà cụ, chuyện gì sẽ xảy ra? Có phải mọi thứ đều có lý do của nó không? Đến đây, chắc các bạn đang tò mò lắm đúng không? Giấc mơ của anh Minh là gì mà khiến anh tin rằng Phật A-di-đà đã hiện linh cứu anh? Để mình kể nhé, vì phần này là phần mình thấy thú vị nhất trong câu chuyện. Đêm trước ngày xảy ra tai nạn, anh Minh mơ thấy một khung cảnh rất lạ. Anh thấy mình đứng giữa một cánh đồng hoa sen bạt ngàn, ánh sáng vàng rực rỡ tỏa ra từ phía xa. Rồi một bóng hình mờ ảo, mặc áo trắng, xuất hiện trước mặt anh. Anh không thấy rõ mặt nhưng cảm giác rất bình an, như thể mọi lo lắng trong lòng đều tan biến. Bóng hình ấy không nói gì, chỉ mỉm cười, rồi đưa tay chỉ về một con đường sáng rực. Anh Minh tỉnh dậy, cảm giác lâng lâng, nhưng lúc đó anh chỉ nghĩ đó là một giấc mơ bình thường, không để tâm lắm. Nhưng sau vụ tai nạn, khi anh ngồi nghĩ lại, anh mới giật mình. Anh nhớ đến những gì anh từng nghe về Phật A-di-đà, vị Phật của lòng từ bi, người luôn cứu độ chúng sinh trong lúc nguy nan. Anh tự hỏi, lẽ nào giấc mơ đó là một lời nhắc nhở? Lẽ nào Phật đã báo trước cho mình? Càng nghĩ, anh càng thấy mọi thứ trùng hợp đến kỳ lạ. Anh bắt đầu tìm đọc Kinh A-di-đà và thấy một câu rất hợp với trải nghiệm của mình. Phật A-di-đà thệ nguyện cứu độ tất cả chúng sinh, chỉ cần họ có lòng tin và làm điều thiện. Anh Minh không niệm Phật thường xuyên, nhưng hành động giúp bà cụ hôm đó có lẽ đã là một nhân duyên để anh nhận được sự gia hộ. Mình biết nhiều bạn trẻ bây giờ sẽ nghĩ, ủa, mơ thôi mà, làm sao biết là Phật hiện linh thật hay không? Mình cũng từng nghĩ vậy, nhưng rồi mình nhận ra một điều. Tâm linh không phải lúc nào cũng cần bằng chứng rõ ràng như khoa học. Đôi khi, nó là cảm giác, là sự kết nối mà chỉ người trong cuộc mới hiểu được. Với anh Minh, giấc mơ ấy không chỉ là một giấc mơ, mà là một dấu hiệu rõ ràng rằng anh đã được bảo vệ bởi một năng lượng từ bi lớn lao. Sau chuyện này, anh Minh bắt đầu thay đổi cách sống của mình. Anh không trở thành người tu hành hay gì đó quá lớn lao, nhưng anh bắt đầu dành thời gian tìm hiểu Phật Pháp, thỉnh thoảng niệm Nam Mô A Di Đà Phật mỗi khi cảm thấy lòng bất an. Anh nói với mình, giờ anh tin rằng chỉ cần mình sống tử tế, làm điều tốt, thì sẽ có một sức mạnh nào đó che chở cho mình. Nghe anh nói mà mình thấy ấm lòng, vì nó đúng với triết lý sống mà mình rất thích, gieo nhân lành, gặt quả ngọt. Đơn giản vậy thôi, nhưng không phải ai cũng làm được. Các bạn thấy không, câu chuyện của anh Minh không chỉ là một phép màu, mà còn là một lời nhắc nhở rằng lòng tốt có sức mạnh lớn hơn ta tưởng. Lát nữa, mình sẽ kể thêm về hành động thiện lành của anh Minh và cách nó đã giúp anh tránh kiếp nạn ra sao. Nhưng trước đó, mình muốn hỏi các bạn, bạn có tin rằng lòng tốt của mình có thể thay đổi số phận không? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận nhé. Nào, bây giờ mình đi đến phần cuối của câu chuyện nhé. Các bạn còn nhớ hành động nhỏ mà anh Minh đã làm không? Chỉ là dừng xe chở bà cụ về nhà trong cơn mưa vậy thôi. Nhưng chính hành động ấy đã tạo ra một nhân duyên kỳ diệu giúp anh tránh được đại họa. Mình nghĩ đây là điều mà Phật Pháp muốn dạy chúng ta. Không cần làm gì to tát, chỉ cần một chút lòng tốt thôi, cũng đủ để thay đổi cuộc đời. Quay lại vụ tai nạn, nếu anh Minh không dừng lại giúp bà cụ, anh sẽ đến giao lộ đúng lúc chiếc xe tải mất phanh lao tới. Nhưng vì anh đã dành vài phút để làm việc thiện, anh vô tình trễ hẹn với tai họa. Mình thấy điều này giống như một phép màu, nhưng nếu nhìn sâu hơn qua lăng kính Phật Pháp, nó lại là quy luật nhân quả. Anh Minh gieo một hạt giống thiện lành, và hạt giống ấy đã nở hoa đúng lúc để cứu anh. Mình nhớ đến một triết lý sống rất hay, bạn không cần phải tốt với tất cả mọi người, nhưng
hãy tốt với bất kỳ ai bạn gặp. Chỉ cần một hành động nhỏ, bạn có thể tạo ra một vòng tròn năng lượng tích cực mà chính bạn cũng không ngờ tới. Sau chuyện này, anh Minh bắt đầu tin vào sức mạnh của lòng từ bi và sự gia hộ của Phật A-di-đà. Anh không chỉ dừng lại ở việc niệm Phật, mà còn cố gắng sống chậm lại, quan tâm đến những người xung quanh nhiều hơn. Anh nói, giờ anh hiểu rằng, sống không chỉ là lo cho bản thân, mà còn là gieo những điều tốt đẹp cho người khác. Nghe mà mình thấy đúng quá các bạn nhỉ. Cuộc sống đôi khi bận rộn, áp lực, nhưng nếu ta chịu dừng lại một chút, làm một việc tốt, thì không chỉ người khác vui, mà chính ta cũng được bình an. Vậy lời khuyên từ Phật Pháp mà mình muốn gửi đến các bạn qua câu chuyện này là gì? Đơn giản thôi, hãy sống với cái tâm thiện lành và đừng xem nhẹ những việc nhỏ. Trong Kinh A-di-đà, Phật dạy rằng người nào gieo nhân lành, dù nhỏ bé, cũng sẽ nhận được quả lành trong tương lai. Các bạn không cần phải đi chùa mỗi ngày hay ngồi thiền hàng giờ. Chỉ cần khi gặp ai đó cần giúp đỡ, bạn sẵn lòng giang tay ra, vậy là đủ. Hành động ấy không chỉ là cách để tích phúc cho mình, mà còn là cách để kết nối với những năng lượng từ bi trong vũ trụ, như cách Phật A-di-đà đã gia hộ cho anh Minh vậy. Trước khi kết thúc, mình muốn nhắn nhủ với các bạn trẻ đang xem video này. Cuộc sống hiện đại đôi khi khiến ta quên mất giá trị của lòng tốt. Nhưng qua câu chuyện của anh Minh, mình hy vọng các bạn sẽ thấy rằng chỉ một hành động đơn giản thôi cũng có thể mang lại điều kỳ diệu. Hãy thử làm một việc tốt mỗi ngày nhé. Dù là nhường ghế trên xe buýt, giúp một người lạ, hay chỉ đơn giản là mỉm cười với ai đó. Biết đâu, chính điều đó sẽ là lá bùa hộ mệnh cho bạn trong một khoảnh khắc nào đó. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe câu chuyện hôm nay trên kênh Giác Ngộ Đường. Nếu các bạn thấy video này ý nghĩa, đừng quên nhấn thích, đăng ký kênh và chia sẻ cho bạn bè nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo. Chúc các bạn luôn bình an và hạnh phúc. Nam Mô A Di Đà Phật.